Bonjour mes élèves. Bienvenue au cours de français de l'école primaire Lương Định Của. Aujourd'hui, nous allons apprendre le présent des verbes du premier groupe. chia động từ nhóm thứ nhất ở thì hiện tại. Les verbes qui se terminent par ER à l'infinitif, sauf le verbe aller, sont les verbes du premier groupe. Những động từ nguyên mẫu có đuôi là er, trừ động từ aller là những động từ của nhóm thứ nhất. Par exemple, chanter, jouer, marcher, manger, nager, danser. Ví dụ như động từ chanter, jouer, marcher, manger, nager, danser. Tous les verbes du premier groupe se conjuguent de la même façon, comme le verbe chanter par exemple. Chanter au présent de l'indicatif. Première personne du singulier, je chante, terminaison E. Deuxième personne du singulier, tu chantes, terminaison ES. Troisième personne du singulier, il, elle ou on chante, terminaison E. Première personne du pluriel, nous chantons, terminaison ONS. Deuxième personne du pluriel, vous chantez, terminaison EZ. Troisième personne du pluriel, il avec un S ou elle avec un S chante, terminaison ENT. Tất cả những động từ của nhóm thứ nhất đều được chia giống nhau như cách ta chia động từ chanter. Ở ngôi thứ nhất số ít, je chante kết thúc bằng ơ. Ngôi thứ hai số ít, tu chantes kết thúc bằng es. Ngôi thứ ba số ít, il, elle, on chante kết thúc bằng ơ. Ngôi thứ nhất số nhiều, nous chantons kết thúc bằng ons. Ngôi thứ hai số nhiều, vous chantez kết thúc bằng ez. Ngôi thứ ba số nhiều, in có s, en có s, in and chante kết thúc bằng ent. Maintenant, à votre tour. Bây giờ chúng ta cùng nhau luyện tập các em nhé. Exercice numéro 1. Conjugue les verbes suivants. Chia các động từ sau ở thì hiện tại. Le premier verbe, c'est le verbe jouer. Động từ đầu tiên là động từ jouer. Các em làm xong chưa? Bây giờ chúng ta cùng nhau sửa bài nhé. Động từ jouer là động từ nhóm thứ nhất, nên chúng ta chia động từ jouer giống như chúng ta chia động từ chanter các em nhé. Je joue, kết thúc bằng e. Tu joues, kết thúc bằng es. Il joue, kết thúc bằng e.
On joue kết thúc bằng ơ. Nous jouons kết thúc bằng ons. Vous jouez kết thúc bằng ez. Il joue kết thúc bằng ent. Elle joue kết thúc bằng ent. Bây giờ các em hãy đọc lại theo cô các em nhé. Jouer, je joue, tu joues, il joue, elle joue, nous jouons, vous jouez, il joue, elle joue. Verbe manger, động từ manger. Maintenant, correction. Chúng ta cùng nhau sửa bài. Các em cùng đọc theo cô nhé. Manger. Je mange. Tu manges. Il mange. Elle mange. Nous mangeons. Với động từ manger, các em cần thêm ơ trước ons các em nhé. Vous mangez. Il mange. Elle mange. Verbe nager. Động từ nager. Maintenant, correction. Chúng ta cùng nhau sửa bài. Các em cùng đọc theo cô nhé. Nager. Je nage. Tu nages. Il nage. Elle nage. Nous nageons. Vous nagez. Il nage. Elle nage. Exercice numéro 2. Relie les images avec la conjugaison. Nối hình với những động từ đã được chia. Maintenant, correction. Chúng ta cùng nhau sửa bài.
Các em đọc theo cô nhé. Tu travailles. Elle lève la main. Il regarde. Elle chante. Nous mangeons. J'étudie. Elle salue. Je dessine. Je pense. Il s'aime. Il donne. Vous parlez. Tu demandes. Elle achète. Elle téléphone. Il calcule. Exercice numéro 3. Écris les verbes entre parenthèses au présent. Chia và viết các động từ trong ngoặc đơn ở thì hiện tại. Maintenant, correction. Chúng ta cùng nhau sửa bài. Các em đọc theo cô nhé. Je chante. Nous jouons ensemble. Il nage à la piscine. Tu manges de la soupe? Nicolas marche dans le parc. Papa et maman dansent. Je retiens, ghi nhớ. Les verbes qui se terminent par ER à l'infinitif, sauf le verbe aller, sont les verbes du premier groupe. Những động từ ở nguyên mẫu có kết thúc là ER, trừ aller là những động từ ở nhóm thứ nhất. Các em thân mến, những động từ ở nhóm thứ nhất đều được chia giống nhau, giống như cách chia của động từ chanter sau đây. Chanter. Je chante, kết thúc bằng E. Tu chantes, kết thúc bằng ES. Elle chante, kết thúc bằng E. Nous chantons, kết thúc bằng ONS. Vous chantez, kết thúc bằng EZ. Elle chante, kết thúc bằng ENT. Với verbe manger, với động từ manger, je mange, tu manges, elle mange, nous mangeons. Các em nhớ thêm ơ vào đây nhé. Vous mangez, elle mange. Auto-évaluation. Après ce cours, je peux connaître les verbes du premier groupe, conjuguer les verbes du premier groupe au présent. Tự đánh giá. Sau tiết học này, em có thể biết được những động từ ở nhóm thứ nhất, biết chia những động từ ở nhóm thứ nhất ở thì hiện tại. Nếu các em hiểu bài, thì các em sẽ đánh dấu tích vào ô bien. Nếu các em hơi hiểu bài thì các em sẽ đánh dấu tích vào ô assez bien. Nếu các em chưa hiểu bài thì các em sẽ đánh dấu tích vào ô pas du tout và các em hỏi lại cô sẽ giải thích thêm cho các em.
Pour finir, chantons. Để kết thúc bài học hôm nay, chúng ta cùng nhau hát một bài các em nhé. Parler. Je parle, tu parles, il, elle parle. Nous parlons, vous parlez, il, elle parle. Regardez. Je regarde, tu regardes, il, elle regarde. Nous regardons, vous regardez, il, elle regarde. Manger. Je mange, tu manges, il, elle mange. Nous mangeons, vous mangez, il, elle mange. Au revoir et à bientôt. Chào tạm biệt các em và hẹn gặp lại.